Các vị trưởng bối, lần này tôi trở về mang theo 2 xe lương thực, 1 xe cho cha mẹ tôi. Còn xe này tôi không biết trong số các vị và ai thiếu lương thực, nhưng nếu thiếu thì hãy đến đây lấy nha. Lần này tôi mang không nhiều, nếu nhà ai khó khăn, lần sau tôi sẽ mang nhiều hơn nữa. Thuấn, ta thay mặt cả bộ lạc Hữu Ngu cảm ơn cháu. Tiểu Dương à, đây là việc mà cháu nên làm mà. Mấy năm nay cháu ở ngoài đã chịu cực khổ nhiều rồi. Thím à, cháu sống rất tốt. Cha mẹ của cháu vẫn khỏe chứ ạ? Cháu này, về gặp cha cháu một lát đi. Vào đi. Cha, mẹ, con trai bất hiếu không thể ở nhà hầu hạ song thân. Xin cha mẹ thứ lỗi. Lần này con nghe nói bộ lạc của chúng ta gặp nạn, liền lập tức trở về đây. Con đem lương thực về cho cha mẹ để ở trong sân nhà mình ạ. Cha mẹ không muốn gặp mày nữa, mày đi đi. Cô Tẩu phải làm sao vậy chứ? Thật không ra gì. Có đứa con như vậy là phúc phần của ông ta, sao lại không biết trân trọng chứ? Cổ Tẩu chuyện gì cũng nghe theo lời nhâm nữ. Hôm nay nếu ông cho nó bước chân vào cái nhà này, thì sau này ông còn mặt mũi nào để nhìn mọi người trong bộ lạc nữa đây? Ông đã đuổi nó ra khỏi nhà, bây giờ nó trở về báo ơn. Nó đúng là đang ép ông mà. Bề ngoài thì nó nhận lỗi, thực ra là nó đang ép ông nhận lỗi, ép ông xin lỗi nó đó. Đúng rồi. Cha, mẹ, con biết cha mẹ vẫn còn giận con, nhưng con mong cha mẹ giữ gìn sức khỏe. Đừng vì tội lỗi của con mà ảnh hưởng tới sức khỏe. Mày cút đi cho tao. Tao không muốn gặp đứa nghịch tử như mày nữa. Cha ơi. Cút đi. Đem luôn đồ của mày đi đi. Tao không cần. Cha, để đồ lại đi mà. Cháu à, cha cháu còn muốn gặp cháu thì cháu cứ về đi. Cháu yên tâm đi về đi. Ta sẽ trông chừng cha của cháu sẽ không có chuyện gì đâu. Cháu cảm ơn các vị trưởng bối đã thay cháu chăm sóc cha. Cháu... lần này cháu về lại càng khiến cha mẹ đau lòng hơn. Cháu không phải là một đứa con ngoan mà. Cháu là một đứa con ngoan, chúng ta đều biết. Thuấn, cháu không chỉ là một đứa con ngoan, mà cháu còn là một bậc đại hiền đại trí. Cháu biết không, bây giờ tất cả các bộ lạc đều đang lưu truyền sự tích về cháu. Việc làm của cháu ở Lệ Sơn đã thành một câu chuyện đẹp. Cháu chính là niềm kiêu hãnh của bộ lạc Hữu Ngu chúng ta. Nhưng mà ngay cả cha mẹ mình cháu còn không chăm sóc được. Cháu à, cháu quay về Lệ Sơn đi. Ở đó còn có nhiều người cần đến cháu. Cha mẹ cũng cần có cháu, nhưng mà lần nào cháu cũng khiến cho họ đau lòng hết. Cháu à, sẽ có ngày họ hồi tâm chuyển ý thôi. Ngọc trong đá, đá trong ngọc, long phụng thóc, khả thê giác. Có ai biết được sự ảo diệu trong này không? Mặc dù các ngươi đã tiến cử rất nhiều hiền sĩ, nhưng không có một người nào phù hợp cả. Ta phải mưu phúc cho muôn dân bá tánh, không thể đùa được. Hoàng đế, xin ngài hãy cho chúng thần biết nguyên tắc chọn người hiền. Ta đã tại vị 70 năm rồi. Mấy năm gần đây, kinh nghiệm cho ta thấy có một vài loại người tuyệt đối không thể dùng. Một là người kẻ công không thể dùng. Đa số những việc lớn trong thiên hạ cuối cùng đều phải được làm bởi những người thiện trí đa mưu. Điều này không thể phủ nhận, nhưng ai dám đảm bảo thiên hạ sẽ không có đại họa. Có một người nắm quyền thích kẻ công, nếu lỡ xảy ra việc gì thì sẽ quy trách nhiệm gì cho ai. Thứ hai là người nịnh hót ai vua không thể dùng. Loại người này luôn miệng nói những lời tốt đẹp, nói chuyện nhìn sắc mặt, nịnh hót lấy lòng người là lũ hôn quân, đóng vai minh quân. Loại người này đầu cơ trục lợi chắc chắn sẽ không làm nên đại sự, chỉ có thể làm vật trang trí. Thứ ba chính là phải kiên trì tuyển chọn những người hiền khắp thiên hạ. Một người nói tốt chưa chắc đã tốt, bá tánh chấp nhận mới đúng là cao nhân. Các ngươi hiểu rõ chưa? Hoàng đế, thần biết có một người, cậu ta chính là người hiền được bá tánh chấp nhận. Cậu ta tên gì? Cậu ấy tên Thuấn. Ta đã từng nghe Phương Kỳ nhắc tới, nói rằng chàng trai trẻ này mặc dù không phải là tiểu dương của bộ lạc,
nhưng đã biến vùng Lệ Sơn hoang vu thành một mảnh đất đông dân màu mỡ giàu có. Đúng vậy, cậu ấy là người bộ lạc Hữu Ngu, thuộc phạm vi quản lý của Hạ Thần, vì vậy thần biết rõ những việc liên quan đến cậu ấy. Cha của Thuấn là Cổ Tẩu, sau khi bị mù mắt trở nên hồ đồ ngu xuẩn. Mẹ kế là nhâm nữ tàn bạo độc ác, em trai là Tượng ngu si ngạo mạn. Từ nhỏ Thuấn đã lớn lên trong một môi trường như thế. Mặc dù mẹ kế hà khắc ngược đãi cậu ấy, nhưng cậu ấy chưa bao giờ hỗn láo với mẹ kế một câu nào. Ngược lại, cậu ấy còn xem mẹ kế như mẹ ruột, lấy tấm lòng hiếu đạo của mình để cảm hóa người nhà. Mặc dù cả nhà luôn muốn hãm hại cậu ta, cậu ấy vẫn không hề thay lòng. Tốt. Sau khi cậu ấy bị cha đuổi ra khỏi nhà đã đến Lệ Sơn, kết quả là đức hạnh của cậu ấy đã khiến cho mọi người đến đó an cư lạc nghiệp. Dùng đất Lệ Sơn hoang vu đã đông đúc chỉ trong 1 năm, 2 năm thành ấp, 3 năm lập thôn. Ta muốn đến gặp chàng trai trẻ này. Thần sẽ lập tức cho người triệu kiến. Thôi không cần đâu. Cha. Thiên tài không ngớt là do tài đức của ta mỏng, không thể đảm nhiệm trọng trách quốc gia. Đây là sự trừng phạt mà ông trời đã dành cho ta. Cha đừng nói như vậy mà. Những điều ta nhìn thấy trên đường đi đều là ruộng vườn hoang vu, dân cư thưa thớt, đều là lỗi của ta. Cha nhìn kìa. Cha. Đẹp quá. Hoàng đế đã đến Lệ Sơn rồi. Nếu cả thiên hạ đều được như vậy, ta có thể yên tâm để an dưỡng tuổi già rồi. Cha ơi, cha nhìn kìa. Dừng lại. Các ngươi nhìn xem vì sao cậu ấy không đánh trâu vậy? Xin chào lão tiên sinh. Cha ơi, cha mau hỏi anh ta đi. Chàng trai trẻ, theo lẽ thường rồi thì để đánh trâu đi chậm, sao ngươi lại không đánh trâu mà lại đánh vào thân cây đậu vậy? Lão tiên sinh, ngài xem, cả một mảnh ruộng lớn như thế đều phải nhờ vào chúng nó để cày cấy. Lương thực được đổi lại bởi mồ hôi và máu của chúng nó, cho cơm ăn áo mặc. Sao tôi có thể tùy tiện đánh nó chỉ vì nó chậm được chứ? Ngươi không nỡ đánh nó sao? Dạ. Ký Ngũ Đế Bản Nghị. Xin chào lão tiên sinh. Chàng trai trẻ, theo lẽ thường rồi thì để đánh trâu đi chậm, sao ngươi không đánh trâu mà lại đánh vào thân cây? Lão tiên sinh, ông xem, cả một mảnh ruộng rộng lớn như thế đều phải nhờ vào chúng nó để cày cấy. Lương thực được đổi lại bởi mồ hôi và máu của chúng nó, cho cơm ăn áo mặc. Sao tôi có thể tùy tiện đánh nó chỉ vì nó chậm được chứ? Ngươi không thể đánh nó sao? Dạ. Nhưng ngươi chỉ đánh thân cây, con trâu nó có hiểu không? Nếu tôi dùng roi đánh trâu vàng sẽ trách. Nếu đánh trâu đen sẽ trách. Công việc cày cấy vốn đã rất cực nhọc rồi, nếu tôi còn bắt chúng nó phải chịu đòn nữa thì tôi thực sự không nỡ. Vì vậy tôi không đánh con nào cả, chỉ đánh thân cây thôi. Nếu con nào đi chậm
thì tôi sẽ giả đánh thân cây. Trâu vàng cho rằng tôi đang đánh trâu đen, trâu đen lại tưởng rằng tôi đang đánh trâu vàng. Kết quả là trâu đen trâu vàng đều không bị đánh nhưng đều sợ bị đánh. Thì cả hai con sẽ hợp lực đi về phía trước. Như vậy vừa tốt vừa nhanh hơn rồi. Tôi đánh thân cây đã có thể có kết quả như đánh con trâu, thì còn cần gì phải đánh con trâu nữa chứ. Lão tiên sinh, ông nói xem có đúng không? Tốt. Nè, chàng trai trẻ, đây là cái gì? Đây là vật mẹ tôi để lại cho tôi đó. Cho lão phu xem một chút. Ngọc trong đá, đá trong ngọc, long phụng thóc khả thê giác. Ồ, đã phá được quyền cơ. Chàng trai trẻ, ngươi tên là gì vậy? Cháu tên là Thuấn, còn ông là... Thuấn. Nhà của ngươi ở đâu? Cháu chỉ có một mình thôi, sống ở ngôi nhà tranh ở chân núi đằng kia kìa. Ta sẽ trở lại tìm ngươi, cáo từ. Lão tiên sinh, cháu vẫn chưa biết phải xưng hô với ông như thế nào cho phải phép. Sau này ngươi sẽ biết thôi. Ngươi thấy thế nào? Từ việc cậu ấy đối xử với con trâu cho thấy rõ Thuấn là một người thấu tình đạt lý. Tấm lòng nhân ái của cậu ta khiến cho người khác khó mà bị kịp. Cậu ấy đối với trâu đã từ bi như vậy, nếu chấp chính chắc chắn sẽ yêu dân như con. Đúng vậy. Cha ơi, con và em đã đến rồi ạ. Phương Kỳ, ngươi đi chuẩn bị một chút đi, sáng sớm mai chúng ta sẽ đi. Dạ. Các con vào đi. Cha ơi, cha tìm chúng con có việc gì cần dặn dò? Các con thấy chàng thanh niên tên Thuấn đó như thế nào? Hãy nói thật ta nghe. Người này nói năng đúng mực, hành động có phương pháp. Hơn nữa, thái độ mà chàng đối xử với con trâu có thể nói là một người có tấm lòng nhân ái. Mặc dù thể trạng của chàng mạnh khỏe, chỉ là một người nông dân, nhưng không hề toát vẻ phàm phu tục tử. Hơn nữa... Cứ nói tiếp đi. Con và chị đều đứng trước mặt chàng lâu như vậy, chàng đều không để ý gì đến chúng con hết. Nếu là những thanh niên bình thường thì mặc dù miệng không dám nói gì, nhưng đôi mắt không thật thà chút nào hết. Con thấy chàng Thuấn này thực hành được điều phi lễ không nhìn. Có lẽ chàng là người hiểu phép tắc, hiểu đại cục. Nói rất hay. Cả chị và con đều có thể thấy được cha rất thích chàng trai này. Đúng là ta rất thích chàng trai này. Vì vậy ta định gả hai con cho cậu ấy. Con gái phải nghe theo sắp xếp của cha Tốt, mẹ. vậy thì ta sẽ sắp xếp việc này cho các con. Ta thấy Thuấn là một chàng trai hiếm có. Cậu ấy hiểu được nhân ái, lễ nghĩa, hơn nữa lại rất hiếu thuận. Dựa vào đức hạnh đã khiến cho mảnh đất Lệ Sơn vốn hoang vu này trở thành một vùng đất giàu có màu mỡ. Các con lấy cậu ấy sẽ được hạnh phúc, ta cũng yên tâm hơn. Đó là điều thứ nhất. Thứ hai là ta cũng muốn thử thách năng lực tề gia của chàng trai trẻ này xem sao. Nếu ngay cả việc trong nhà cũng không xử lý được thì làm sao có thể trị quốc. Chúng con hiểu rồi ạ. Rồi. Ngươi làm gì vậy? Đứng lên đi. Thuấn không biết bệ hạ giá lâm, hôm nay đã mạo phạm rất nhiều, cầu xin bệ hạ bỏ qua cho. Đứng lên đi. Hôm nay ta đến là muốn thương lượng với ngươi một việc. Xin hãy nói đi ạ. Ta định gả con gái cho ngươi. Không thể được. Không thể được đâu ạ. Tại sao? Thuấn chỉ là một nông dân nghèo khổ, tài phúc hèn mọn, không thể nhận phúc này được đâu ạ. Thuận, ngươi là người như thế nào ta hiểu rất rõ. Vì vậy mới đem con gái gả cho ngươi. Ngươi không cần phải khiêm tốn nữa. Thần... Thuấn, hoàng đế thích nhân phẩm và đức hạnh của ngươi, ngươi đừng chối nữa. Ta thấy ngươi là người hiểu rõ đại cục, sao bây giờ lại không chịu hiểu như vậy? Cái khác ta không nói, hoàng đế tuổi tác đã cao như vậy mà đến tận đây tìm ngươi, lại còn ngỏ ý muốn gả con gái cho ngươi. Đây là phúc phận của ngươi đó. Ngươi sẽ không bắt một người già cả, năn nỉ cả ngày mới chịu nhận lời hay sao? Như vậy sẽ khiến cho ông ấy rất đau lòng. Cháu không hề có ý đó đâu ạ.
Chỉ vì cháu tự thấy mình không xứng đáng thôi. Hoàng đế đã thấy người xứng đáng thì sao lại coi thường bản thân của mình? Nghĩ kỹ chưa? Chỉ là Ngươi nói đi. hôn nhân là việc đại sự của đời người, trước hết phải xin phép cha mẹ rồi mới quyết định được ạ. Ngươi nói cũng có lý. Bệ hạ, thần không biết cha mẹ thần có đồng ý không nữa. Thuận à, trước khi gặp ngươi, Tiểu Dương Tướng Ngục đã bẩm báo cho ta rõ về tình hình gia cảnh của ngươi. Hành động và tấm lòng hiếu thảo của ngươi khiến ta cảm Nếu động. không xin phép cha mẹ trước mà đã tự mình cưới vợ, đó là bất hiếu. Hơn nữa, thần vốn đã rất bất hiếu khiến cha mẹ đau lòng rồi. Thần sợ nếu làm thế thì sau này sẽ khiến cha mẹ càng đau lòng hơn nữa, thưa bệ hạ. Chúng ta hiểu rất rõ nhâm nữ mẹ kế của ngươi. Sự sằng bậy và độc ác của bà ta chúng ta đều đã nghe nói đến. Ngươi nói rất đúng, cưới vợ không xin phép là bất hiếu. Nhưng nếu ngươi nói với bọn họ mà họ không đồng ý, nhưng sau này ngươi vẫn lấy, không phải là càng bất hiếu hơn sao? À, có thể ngươi không biết, có rất nhiều người đã đến nhà của ngươi để cầu thân, nhưng đều bị mẹ kế của ngươi từ chối hết. Điều này là do Tiểu Dương nói với ta. Trai khôn lấy vợ, gái lớn lấy chồng là lẽ thường nhiên trong thiên hạ. Nếu ngươi nói với cha mẹ thì chi bằng ngươi từ bỏ lẽ thường tình này luôn đi. Không báo mà cưới đúng là bất hiếu, nhưng nếu không có người nói giỏi thì càng bất hiếu hơn, là đại bất hiếu. Ngươi nên nhìn nhận vấn đề này từ góc độ lớn hơn. Cháu biết rồi ạ. Thuận à, ngươi hãy theo ta về đế đô Bình Dương. Hôn sự xong xuôi rồi các ngươi hãy trở lại Lệ Sơn. Ta định sẽ xây dựng lại nhà mới, kho mới cho các ngươi, còn tặng thêm trâu bò gia súc cho ngươi. Bệ hạ, thần có thể sinh sống dựa vào đôi bàn tay của chính mình mà. Đó không phải là cho ngươi, là cho cha mẹ ngươi. Có nhà cao cửa rộng rồi thì ngươi có thể đón họ về ở chung. Gia cảnh giàu có rồi cũng dễ báo hiếu hơn. Đa tạ bệ hạ. Đứng dậy đi, sau này phải gọi ta là cha rồi đó. Nghiêu đế gả con gái cho Thuấn. Sau khi Thuấn và vợ ở đế đô Bình Dương một thời gian, bèn quay về Lệ Sơn. Lúc này, Nghiêu đế đã xây nhà mới cho Thuấn, tu sửa nhà cửa, kho bãi và tặng cho Thuấn rất nhiều gia súc, còn tặng thêm dải dốc của cải và một cây đàn ngũ huyền cầm cực kỳ tinh xảo. Thuấn vừa về đến nhà mới, liền dẫn ngay vợ là Nga Hoàng đến thăm cha mẹ, không dám chậm trễ. Chàng còn mang về rất nhiều vật dụng mà Nghiêu đế ban thưởng, định mang về cho ba mẹ để tỏ lòng hiếu thảo. Tôi thấy trong mắt nó hoàn toàn không coi ông là cha nữa rồi. Lúc đầu là do ta đuổi nó ra khỏi nhà. Đuổi ra khỏi nhà là một việc, còn cưới vợ mà không xin phép là chuyện khác. Cũng đã cưới xong rồi, bà có nói nữa cũng tác dụng gì. Nếu như Tiểu Dương không nói với chúng ta thì đến giờ chúng ta vẫn không biết đã xảy ra chuyện gì. Trước đây bà đã từ chối rất nhiều hôn sự của Thuấn rồi. Giờ nó đã cưới vợ, bà tức giận cái gì nữa? Tôi cảm thấy rất tức giận vì nó không xem chúng ta là cha mẹ của nó. Ông nói còn có phải như vậy không? Nó luôn miệng bảo sợ làm cho chúng ta nổi giận và đau lòng. Nhưng ông nhìn xem, những việc nó đã làm đi, không có việc nào là không khiến chúng ta không đau lòng hết. Nếu nó thật sự xem chúng ta là cha mẹ của nó thì cưới vợ là một việc lớn như vậy mà nó có thể không thương gửi chúng ta tiếng nào hay sao chứ? Làm cha như ông cũng thật là nhu nhược quá đó. Có nhu nhược ra sao thì ta cũng là cha của nó. Nó chịu nhận ông thì mới đúng là như vậy. Nếu nó không nhận ông thì ông làm được cái gì đây? Nó dám à? Cha, mẹ, con về rồi đây. Cha, mẹ. Cha, mẹ, con trai bất hiếu, lúc thành hôn không kịp báo cho cha mẹ biết. Xin hãy trách phạt con. Con dâu Nga Hoàng xin bái kiến cha mẹ. Cầu xin cha mẹ tha lỗi và thông cảm cho nỗi khổ của Thuấn. Lúc đó là vì ngày giờ sinh của Nga Hoàng phải lập tức thành thân, nếu để quá ngày thì theo bản mệnh của Nga Hoàng lại phải đợi thêm 1 năm nữa mới được kết hôn. Vì vậy không kịp để đến xin phép cha mẹ. Việc này hoàn toàn là do lỗi của con, xin cha mẹ trách phạt. Đứng dậy cả đi. Các con
đã ăn cơm chưa? Cha, trên đường đi chúng con đã ăn rồi. Bây giờ không đói ạ. Được rồi. Cha, mẹ, con có đem ít đồ gì cho cha mẹ dùng? Ta không cần. Con về là tốt rồi, không cần đồ đạc gì nữa. Bà bà hãy đi kêu Tượng về đây. Cả nhà chúng ta ăn bữa cơm đoàn viên. Làm sao tôi biết nó chạy đi chơi ở chỗ nào mà gọi đây? Để con đi cho. Con ở lại đó, cha có chuyện muốn nói với con. Bà còn không mau đi đi. Thằng con xui xẻo kia, mày lên đây cho tao. Dội gì chứ? Mau theo mẹ về nhà đi. Chân của con. Đã là lúc nào rồi mà vẫn còn ham chơi. Lúc nào mà không thể chơi chứ? Thuấn nó trở về rồi. Bây giờ cha của con... Mau đi theo mẹ đi. Sao vậy? Vợ của anh con đẹp lắm hả mẹ? Mẹ nói cho con biết. Không biết lần này cho con uống nhầm phải thuốc gì, nên đã thay đổi thái độ với Thuấn rồi. Liên quan gì đến con? Con đúng là một đứa xui xẻo. Con đã lớn như vậy rồi mà. Con đang nghĩ cái gì vậy hả? Mẹ không vừa lòng với anh Thuấn sao lại mắng con? Sao con lại ngốc quá vậy? Đúng là mẹ sinh con ra mà. Nếu cha con đứng về phía Thuấn á, đợi xem sau này con sẽ thế nào đây. Thuấn à, trước đây con đã làm gì? Giờ cha không nói đến chuyện cũ nữa. Từ nay về sau không được chọc giận cha nữa. Tuổi tác của ta bây giờ không chịu nổi nữa đâu. Cha ơi, con sẽ không bao giờ làm cha giận nữa đâu ạ. Còn nữa, con phải sống thật tốt, đối xử tốt với Nga Hoàng. Cha, điều này thì cha yên tâm. Chàng rất tốt với con. Vậy thì tốt. Hả? Em trai. Em trai. Ôi. Sao vậy? Không có gì. Cha, mẹ, lần này con trở về là muốn đón cha mẹ đến ở với con. Cha mẹ cứ đến đó ở một thời gian đi ạ. Nếu cảm thấy thoải mái thì sống luôn ở đó cũng được. Còn nếu thấy không quen thì con sẽ đưa cha mẹ về lại đây. Điều này... Đi, đều đi cả, con cũng đi. Cha mẹ ở căn phòng phía Bắc, em trai ở phía Đông. Con và Nga Hoàng sẽ ở phòng phía Tây. Ở đây đã trữ lương thực đủ cho 2 năm. Sau này kể cả thiên tai hạn hán thế nào cũng không cần phải lo nữa. Ôi trời. Không phải lo những ngày sắp tới nữa rồi. Trữ nhiều lương thực như thế làm gì? Để nuôi chuột hả? Con im đi. 56, 57, 58, 59, 60, 61. Chàng nghe vậy đã biết không hề ít rồi. Phải hơn 200 con hả? Dạ thưa cha, trâu bò dê ngựa cộng lại có đến 262 con. Nhiều quá vậy. Anh Thuấn, có nhiều ngựa vậy cho em dạy con để cưỡi nha. Con chỉ có biết chơi thôi. Đôi đó tiếp làm cho cha. Đêm nay tiếp tranh thủ làm thêm một đôi nữa để cho mẹ. Em trai thì sao? Ngày mai sẽ làm tiếp. Nga Hoàng à, cả đời ta chưa bao giờ vui như thế này hết. Ta thấy cha mẹ vui mừng nên ta cũng rất vui. Cuối cùng họ cũng đã hiểu được tấm lòng của ta, và ta cũng đã có thể báo hiếu hết tất cả khả năng của mình. Đó là việc hạnh phúc nhất của cả đời ta. Chàng hạnh phúc cũng chính là hạnh phúc lớn nhất của Tiếp mà.
Ta cảm ơn nàng. Bà nói à, nếu chúng ta có cháu để bồng thì nên đặt tên nó là gì đây? Ông đặt đi. Tôi cũng không biết nữa. Nghĩ lại thì cái tên Thuấn cũng là do mẹ của nó đặt cho nó mà. Con trai của chúng ta không phải là do ông đặt tên hay sao? Tượng, ông có nhớ không? Cái tên này vẫn chưa hay lắm. Tượng đúng là voi. Đầu óc chậm chạp, suốt ngày chỉ biết ham chơi. Đã lớn tướng vậy rồi mà vẫn như một đứa con nít. Vậy sao? Không phải là bà cũng thường nói vậy sao? Ai đó? Cha, là chúng con đây. À, tụi con dậy sớm vậy à? Thưa cha, con và Tuấn đến để thỉnh an cha mẹ. Vì vậy, cha mẹ không cần phải dậy đâu. Mẹ. Mẹ, Được rồi, về đi. mẹ à, đây là giày chính tay con làm. Cha và mẹ mỗi người một đôi. Mẹ mang thử xem có vừa chân hay không. Nếu như thấy thoải mái, con sẽ làm thêm vài đôi nữa cho cha mẹ. Được rồi, biết rồi. Mẹ, giờ chúng con đi nấu cơm. Đợi cơm chín rồi sẽ đến mời cha mẹ. Chạy qua chút. Cha, lần này tận mắt chứng kiến cha yên tâm rồi chứ. Tượng, con đừng làm hư hết lúa mầm trên đồng ruộng đó. Nhà chúng ta đã có nhiều lương thực rồi, cha lo cái gì chứ? Đứa con trai nhỏ này của ta không bao giờ chịu trưởng thành hết. Thuấn à, em trai con từ nhỏ đã ngốc nghếch, lớn lên rồi lại càng hồ đồ ham chơi. Cha, con có ngốc thì cũng do cha sinh ra. Nếu cha thông minh thì làm sao con ngốc được, phải không mẹ? Con bớt nói một chút đi. Ai, Ông đó à, con vẫn còn nhỏ, đương nhiên nó không thể hiểu chuyện được với Tuấn rồi. nhỏ, suốt ngày chỉ biết nói là tuổi nó còn nhỏ, không hiểu chuyện. Nếu bây giờ nó không bắt đầu tự mình làm việc, ta đợi xem đến lúc nó già rồi thì phải làm sao đây? Giống cha thôi, để con cái nuôi dưỡng. Ta đánh chết ngươi. Cha đừng nổi giận. Em không hiểu chuyện cũng có phần trách nhiệm của người anh là con đây. Ngày mai để con dẫn nó ra đồng làm việc thưa cha. Hey, ai nói là em sẽ ra đồng làm việc vậy hả? Em không có nói đâu đó. Anh còn nói đúng, bắt đầu từ ngày mai con phải học cách làm việc như thế nào. Nghe Con- cha con đi. Hắn tập à? Em ơi, em ơi. Em ơi, đến giờ dậy rồi. Theo anh ra ruộng thôi. Hôm qua em bị đau bụng, dậy không nổi nữa. Thôi được rồi. Chút nữa chị dâu sẽ nấu một ít cháo cho em. Hôm nay nhớ đừng ăn nhiều quá đó. Anh đi đi, cứ mặc kệ em. Cha mẹ nếm thử món này đi. Được rồi, con cũng ăn đi. Cha, để con xới thêm cơm cho cha nha. À, cha no rồi.
Cho thêm chén nữa. Được. Muốn ăn thì tự xới đi, đừng hỗn láo như vậy. Cha, không sao đâu, con đã ăn xong rồi ạ. Đúng vậy. Mày vẫn còn đắc ý vậy hả? Cứ ngồi vào bàn ăn là nghe tiếng của mày to nhất. Ăn giống y như con heo vậy, không biết xấu hổ hả? Thì sao chứ? Trước đây con cũng đều ăn như vậy mà. Trước đây là trước đây, bây giờ là bây giờ. Sau này nếu mày vẫn như vậy thì đừng ngồi vào bàn ăn cơm nữa. Ông nói ít chút không được hay sao? Nó đã ăn như vậy 20 mấy năm rồi. Giờ ông muốn nó thay đổi thì cũng phải cho nó chút thời gian đi chứ. Đúng vậy thưa cha. Cha cứ để cho em con từ từ thay đổi. Không ai được nói gì nữa hết. Sau này không được ai nói thay cho nó nữa. Càng nói đỡ thì nó càng tệ hơn.